Có bao giờ bà con tự hỏi, mình đi học mười mấy năm trời, mà sao tới lúc đi làm, nói chuyện gì cũng sợ sai? Cái gì cũng sợ bị chê, ngăn ngạnh, sợ bị nói là không biết điều, sợ bị vượt mặt người lớn. Nhiều khi, không phải mình không biết, mà là mình đã được dạy để im lặng. Hôm nay, mình kể bà con nghe một câu chuyện nhỏ về cái gọi là giáo dục. Thứ mà đôi khi dạy mình cách phục tùng hơn là dạy mình biết tư duy. Phần 1. Hồi nhỏ học để sợ, chứ không phải học để hiểu. Tôi nhớ hồi con học tiểu học, mỗi sáng đi học là bụng đánh lô tô. Không phải sợ trễ học đâu, mà sợ bị kêu lên bảng. Hồi đó, cô giáo hay cầm cái thước thiệt dài, hễ ai viết sai chính tả là cọp một phát lên bàn tay. Mấy đứa trong lớp tụi tôi nhìn nhau, đứa nào cũng biết, đừng có hỏi, đừng có cãi, đừng có làm khác. Có lần tôi viết chữ học hỏi mà quên dấu ngã. Cô hỏi, sao viết sai? Tôi ngập ngừng nói, dạ, tại con không biết phải viết sao cho đúng. Cô không nói gì, chỉ gật gật rồi cộp một cái nữa. Vậy là từ bữa đó tôi học được bài học đầu tiên trong đời học sinh. Không cần hiểu, chỉ cần đúng. Cái đúng trong trường học đôi khi đâu phải đúng theo nghĩa hiểu biết, mà là đúng theo ý người khác. Phần 2. Khi giáo dục biến thành cuộc thi kiên nhẫn. Mấy năm sau, lên cấp 2, tụi tôi học càng ngày càng nhiều. Môn nào cũng có bài mẫu, câu mẫu, cách trả lời mẫu. Tụi tôi thuộc lòng tới mức có lần thầy hỏi, em hiểu gì từ bài này? Tôi trả lời y như sách. Bài thơ thể hiện niềm yêu nước sâu sắc, lòng tin vào tương lai tươi sáng của dân tộc. Thầy gật gù. Đúng rồi. Nhưng thiệt ra trong đầu tôi lúc đó chỉ nghĩ, ủa, tương lai nào? Tại sao là tươi sáng? Sao mình không được nói cảm xúc thiệt của mình? Nhưng đâu dám, vì nói khác là bị trừ điểm, bị phê là chưa hiểu bài. Càng học, tụi tôi càng biết đường an toàn nhất là im lặng. Một đứa hỏi khác đi, bị thầy la. Một đứa cười không đúng chỗ, bị ghi tên. Một đứa vẽ nguệch ngoạc lên vở, bị chê là không nghiêm túc. Và rồi, dần dần, cả lớp chỉ còn biết học thuộc. Phần 3. Làm đúng. Khi trưởng thành mới thấy mình bị lập rèo. trình để ngoan. Bà con biết không, tới khi đi làm rồi tôi mới hiểu. Cái cách giáo dục hồi đó, nó như một chương trình huấn luyện để mình biết nghe lời. Đi làm, sếp nói sao, làm vậy. Có ý tưởng khác, im. Có thắc mắc, đợi người khác nói trước. Nhiều lần tôi muốn góp ý, nhưng trong đầu lại nghe tiếng của cô giáo năm nào. Đừng hỏi nữa, học đi. Cái đừng hỏi đó, nó ăn sâu tới mức sau này nghe người khác ra lệnh, mình cũng thấy quen thuộc. Rồi tới lúc phải tự suy nghĩ, tự quyết định lại lúng túng. Giống như cái đầu mình không còn quen với việc nghĩ. Và đó là cái giá phải trả khi ta được dạy để phục tùng, chứ không được dạy để hiểu. Phần 4. Một câu chuyện nhỏ ở quê. Có lần tôi về quê, ngồi uống cà phê với thằng bạn cũ. Nó làm thợ điện, học hết lớp 9 là nghỉ. Nhưng trời đất ơi, nó thông minh lắm. Tự chế máy bơm nước, sửa được cả mạch điện nhà người ta. Tôi hỏi, sao hồi đó mày không học tiếp? Nó cười, tao học không vô. Hồi đi học, cô cứ bắt học thuộc. Tao hỏi sao làm vậy, cô nói đừng cãi. Mà tao thì không chịu nổi chuyện đó, nên tao nghĩ. Tôi ngồi im, nghe mà thấy ngạn ngạn. Ở một góc nào đó, tao tin nó. Người bạn học đó lại hiểu bản chất của tư duy hơn khối người có bằng đại học. Nó biết thử, biết sai, biết tự tìm cách làm. Còn tụi tôi học cao hơn, nhưng nhiều khi lại sợ sai hơn. Có khi giáo dục lại giết chết chính cái tò mò mà con người cần nhất để lớn. Phần 5. Tư duy không phải là chống đối. Nhiều người nói, ủa, mày nói vậy là mày chống lại giáo dục hả? Không đâu, tôi chỉ mong giáo dục dạy tụi nhỏ biết hỏi tại sao, chứ không chỉ dạy làm sao để điểm cao. Dạy tụi nhỏ biết tranh luận, chứ không chỉ biết vâng lời. Dạy tụi nhỏ biết sai mà không sợ. Vì người tư duy là người dám hỏi, dám sai, dám làm lại. Chứ không phải người chỉ biết cúi đầu nói dạ. Phần 6. Lời kết. Khi một thế hệ biết hỏi vì sao. Mình không thể đổi cả hệ thống liền,
Nhưng mình có thể đổi cách nghĩ. Bắt đầu từ việc hỏi lại chính mình là mình đang học để biết hay để vừa lòng ai đó. Khi mỗi người chịu nghĩ khác đi một chút, chịu dạy con đặt câu hỏi, chịu nghe tụi nhỏ nói hết câu, thì lúc đó ta mới có một thế hệ biết tư duy thực sự. Vì giáo dục không nên tạo ra kẻ phục tùng. Giáo dục phải tạo ra người biết tự hỏi, tự hiểu và tự đứng dậy. Còn nếu không, 10 năm, 20 năm sau, ta vẫn sẽ có những con người giỏi thi, giỏi thuộc, nhưng không dám nghĩ khác. Bà con nghe xong có kỷ niệm nào giống vậy không? Để lại bình luận chia sẻ nghe, để mình cùng nhớ quê chung. Và đừng quên like và subscribe để nhận video tiếp theo. Hẹn gặp lại bà con trong tập sau, nơi mình nói tiếp về những điều nhỏ xíu trong cuộc sống, nhưng chạm tới tim người nghe.